Lại nữa, thiện hiện sắc uẩn như đất không biên giới, thọ tưởng hành thức uẩn như đất không biên giới, nhãn xứ như đất không biên giới, nhĩ tỷ thể thân ý xứ như đất không biên giới, sắc xứ như đất không biên giới, thành hương vị xúc pháp xứ như đất không biên giới, nhãn giới như đất không biên giới, nhĩ tỷ thể thân ý giới như đất không biên giới, sắc giới như đất không biên giới, thành hương vị xúc pháp giới như đất không biên giới, nhãn thức giới như đất không biên giới, nhĩ tỷ thể thân ý thức giới như đất không biên giới, nhãn xúc như đất không biên giới, nhĩ tỷ thể thân ý xúc như đất không biên giới, các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra như đất không biên giới, các thọ do nhĩ tỷ thể thân ý xúc làm duyên sanh ra như đất không biên giới. Địa giới như đất không biên giới, thủy hỏa phong không thức giới như đất không biên giới, nhân duyên như đất không biên giới, đẳng vô gián duyên, sở duyên duyên, tăng thượng duyên như đất không biên giới, vô minh như đất không biên giới, hành thức, danh sắc, lục xứ, xúc thọ, ái, thủ, hữu, sanh lão tử, sầu, than khổ, ưu não như đất không biên giới. Lại nữa, thiện hiện sắc uẩn như nước không biên giới, thọ tưởng hành thức uẩn như nước không biên giới, nhãn xứ như nước không biên giới, nhĩ tỷ thể thân ý xứ như nước không biên giới, sắc xứ như nước không biên giới, thành hương vị xúc pháp xứ như nước không biên giới, nhãn giới như nước không biên giới, nhĩ tỷ thể thân ý giới như nước không biên giới, sắc giới như nước không biên giới, thành hương vị xúc pháp giới như nước không biên giới, nhãn thức giới như nước không biên giới, nhĩ tỷ thể thân ý thức giới như nước không biên giới, nhãn xúc như nước không biên giới, nhĩ tỷ thể thân ý xúc như nước không biên giới, các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra như nước không biên giới, các thọ do nhĩ tỷ thể thân ý xúc làm duyên sanh ra như nước không biên giới, địa giới như nước không biên giới, thủy hỏa phong không thức giới như nước không biên giới, nhân duyên như nước không biên giới, đẳng vô gián duyên, sở duyên duyên, tăng thượng duyên như nước không biên giới, vô minh như nước không biên giới, hành thức, danh sắc, lục xứ, xúc thọ, ái, thủ, hữu, sanh, lão tử, sầu, than khổ, ưu não như nước không biên giới. Lại nữa, thiện hiện sắc uẩn như lửa không biên giới, thọ tưởng hành thức uẩn như lửa không biên giới, nhãn xứ như lửa không biên giới, nhĩ tỷ thể thân ý xứ như lửa không biên giới, sắc xứ như lửa không biên giới, thành hương vị xúc pháp xứ như lửa không biên giới, nhãn giới như lửa không biên giới, nhĩ tỷ thể thân ý giới như lửa không biên giới, sắc giới như lửa không biên giới, thành hương vị xúc pháp giới như lửa không biên giới, nhãn thức giới như lửa không biên giới, nhĩ tỷ thể thân ý thức giới như lửa không biên giới, nhãn xúc như lửa không biên giới, nhĩ tỷ thể thân ý xúc như lửa không biên giới, các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra như lửa không biên giới, các thọ do nhĩ tỷ thể thân ý xúc làm duyên sanh ra như lửa không biên giới, địa giới như lửa không biên giới, thủy hỏa phong không thức giới như lửa không biên giới, nhân duyên như lửa không biên giới, đẳng vô gián duyên, sở duyên duyên, tăng thượng duyên như lửa không biên giới, vô minh như lửa không biên giới, hành thức, danh sắc, lục xứ, xúc thọ, ái, thủ, hữu, sanh, lão tử, sầu, than khổ, ưu não như lửa không biên giới. Lại nữa, thiện hiện sắc uẩn như gió không biên giới, thọ tưởng hành thức uẩn như gió không biên giới, nhãn xứ như gió không biên giới, nhĩ tỷ thể thân ý xứ như gió không biên giới, sắc xứ như gió không biên giới, thành hương vị xúc pháp xứ như gió không biên giới, nhãn giới như gió không biên giới, nhĩ tỷ thể thân ý giới như gió không biên giới, sắc giới như gió không biên giới, thành hương vị xúc pháp giới như gió không biên giới, nhãn thức giới như gió không biên giới, nhĩ tỷ thể thân ý thức giới như gió không biên giới, nhãn xúc như gió không biên giới, nhĩ tỷ thể thân ý xúc như gió không biên giới, các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra như gió không biên giới, các thọ do nhĩ tỷ thể thân ý xúc làm duyên sanh ra như gió không biên giới, địa giới như gió không biên giới, thủy hỏa phong không thức giới như gió không biên giới, nhân duyên như gió không biên giới, đẳng vô gián duyên, sở duyên duyên, tăng thượng duyên như gió không biên giới, vô minh như gió không biên giới, hành thức, danh sắc, lục xứ, xúc thọ, ái, thủ, hữu, sanh, lão tử, sầu, than khổ, ưu não như gió không biên giới. Lại nữa, thiện hiện sắc uẩn như hư không không biên giới, thọ tưởng hành thức uẩn như hư không không biên giới, nhãn xứ như hư không không biên giới, nhĩ tỷ thể thân ý xứ như hư không không biên giới, sắc xứ như hư không không biên giới, thành hương vị xúc pháp xứ như hư không không biên giới, nhãn giới như hư không không biên giới, nhĩ tỷ thể thân ý giới như hư không không biên giới,
Sắc giới như hư không không biên giới, thành hương vị xúc pháp giới như hư không không biên giới, nhãn thức giới như hư không không biên giới, nhĩ tỷ thể thân ý thức giới như hư không không biên giới, nhãn xúc như hư không không biên giới, nhĩ tỷ thể thân ý xúc như hư không không biên giới, các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra như hư không không biên giới, các thọ do nhĩ tỷ thể thân ý xúc làm duyên sanh ra như hư không không biên giới, địa giới như hư không không biên giới, thủy hỏa phong không thức giới như hư không không biên giới, nhân duyên như hư không không biên giới, đẳng vô gián duyên, sở duyên duyên, tăng thượng duyên như hư không không biên giới, vô minh như hư không không biên giới, hành thức danh sắc lục xứ, xúc thọ ái thủ hữu, sanh lão tử, sầu bi khổ yêu não như hư không không biên giới. Lại nữa, thiện hiện sắc uẩn lìa tướng tập hợp thiện, thọ tưởng hành thức uẩn lìa tướng tập hợp thiện, nhãn xứ lìa tướng tập hợp thiện, nhĩ tỷ thể thân ý xứ lìa tướng tập hợp thiện, sắc xứ lìa tướng tập hợp thiện, thành hương vị xúc pháp xứ lìa tướng tập hợp thiện, nhãn giới lìa tướng tập hợp thiện, nhĩ tỷ thể thân ý giới lìa tướng tập hợp thiện, sắc giới lìa tướng tập hợp thiện, thành hương vị xúc pháp giới lìa tướng tập hợp thiện, nhãn thức giới lìa tướng tập hợp thiện, nhĩ tỷ thể thân ý thức giới lìa tướng tập hợp thiện, các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra lìa tướng tập hợp thiện, các thọ do nhĩ tỷ thể thân ý xúc làm duyên sanh ra lìa tướng tập hợp thiện, địa giới lìa tướng tập hợp thiện, thủy hỏa phong không thức giới lìa tướng tập hợp thiện, nhân duyên lìa tướng tập hợp thiện, đẳng vô gián duyên, sở duyên duyên, tăng thượng duyên lìa tướng tập hợp thiện, vô minh lìa tướng tập hợp thiện, hành thức danh sắc lục xứ, xúc thọ ái thủ hữu, sanh lão tử, sầu than khổ yêu não lìa tướng tập hợp thiện. Lại nữa, thiện hiện sắc uẩn lìa tướng tập hợp pháp, thọ tưởng hành thức uẩn lìa tướng tập hợp pháp, nhãn xứ lìa tướng tập hợp pháp, nhĩ tỷ thể thân ý xứ lìa tướng tập hợp pháp, sắc xứ lìa tướng tập hợp pháp, thành hương vị xúc pháp xứ lìa tướng tập hợp pháp, nhãn giới lìa tướng tập hợp pháp, nhĩ tỷ thể thân ý giới lìa tướng tập hợp pháp, sắc giới lìa tướng tập hợp pháp, thành hương vị xúc pháp giới lìa tướng tập hợp pháp, nhãn thức giới lìa tướng tập hợp pháp, nhĩ tỷ thể thân ý thức giới lìa tướng tập hợp pháp, nhãn xúc lìa tướng tập hợp pháp, nhĩ tỷ thể thân ý xúc lìa tướng tập hợp pháp, các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra lìa tướng tập hợp pháp, các thọ do nhĩ tỷ thể thân ý xúc làm duyên sanh ra lìa tướng tập hợp pháp, địa giới lìa tướng tập hợp pháp, thủy hỏa phong không thức giới lìa tướng tập hợp pháp, nhân duyên lìa tướng tập hợp pháp, đẳng vô gián duyên, sở duyên duyên, tăng thượng duyên lìa tướng tập hợp pháp, vô minh lìa tướng tập hợp pháp, hành thức danh sắc lục xứ, xúc thọ ái thủ hữu, sanh lão tử, sầu than khổ yêu não lìa tướng tập hợp pháp. Lại nữa, thiện hiện sắc uẩn như định không biên giới, thọ tưởng hành thức uẩn như định không biên giới, nhãn xứ như định không biên giới, nhĩ tỷ thể thân ý xứ như định không biên giới, sắc xứ như định không biên giới, thành hương vị xúc pháp xứ như định không biên giới, nhãn giới như định không biên giới, nhĩ tỷ thể thân ý giới như định không biên giới, sắc giới như định không biên giới, thành hương vị xúc pháp giới như định không biên giới, nhãn thức giới như định không biên giới, nhĩ tỷ thể thân ý thức giới như định không biên giới, nhãn xúc như định không biên giới, nhĩ tỷ thể thân ý xúc như định không biên giới, các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra như định không biên giới, các thọ do nhĩ tỷ thể thân ý xúc làm duyên sanh ra như định không biên giới, địa giới như định không biên giới, thủy hỏa phong không thức giới như định không biên giới, nhân duyên như định không biên giới, đẳng vô gián duyên, sở duyên duyên, tăng thượng duyên như định không biên giới, vô minh như định không biên giới, hành thức danh sắc lục xứ, xúc thọ ái thủ hữu, sanh lão tử, sầu than khổ yêu não như định không biên giới. Lại nữa, thiện hiện sắc uẩn lìa tự tánh sắc uẩn, trần như sắc uẩn là Phật pháp, thọ tưởng hành thức uẩn lìa tự tánh thọ uẩn vân vân, trần như thọ uẩn vân vân là Phật pháp, nhãn xứ lìa tự tánh nhãn xứ, trần như nhãn xứ là Phật pháp, nhĩ tỷ thể thân ý xứ lìa tự tánh nhĩ xứ vân vân, trần như nhĩ xứ vân vân là Phật pháp, sắc xứ lìa tự tánh sắc xứ, trần như sắc xứ là Phật pháp, thành hương vị xúc pháp xứ lìa tự tánh thành xứ vân vân, trần như thành xứ vân vân là Phật pháp, nhãn giới lìa tự tánh nhãn giới, trần như nhãn giới là Phật pháp,
Nhĩ tĩ thể thân ý giới, lìa tự tánh nhĩ giới, vân vân, trần như nhĩ giới, vân vân là Phật Pháp. Sắc giới, lìa tự tánh, sắc giới, trần như sắc giới là Phật Pháp. Thành hương vị, xúc pháp giới, lìa tự tánh, thành giới, vân vân, trần như thành giới, vân vân là Phật Pháp. Nhãn thức giới, lìa tự tánh, nhãn thức giới, trần như nhãn thức giới là Phật Pháp. Nhĩ tĩ thể thân ý thức giới, lìa tự tánh, nhĩ thức giới, vân vân, trần như nhĩ thức giới, vân vân là Phật Pháp. Nhãn xúc, lìa tự tánh, nhãn xúc, trần như nhãn xúc là Phật Pháp. Nhĩ tĩ thể thân ý xúc, lìa tự tánh, nhĩ xúc, vân vân, trần như nhĩ xúc, vân vân là Phật Pháp. Các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra, lìa tự tánh các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra, trần như các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra là Phật Pháp. Các thọ do nhĩ tĩ thể thân ý xúc làm duyên sanh ra, lìa tự tánh nhĩ xúc làm duyên sanh ra các thọ vân vân, trần như nhĩ xúc làm duyên sanh ra các thọ vân vân là Phật Pháp. Địa giới, lìa tự tánh địa giới, trần như địa giới vân vân là Phật Pháp. Thủy hỏa phong không thức giới, lìa tự tánh thủy giới vân vân, trần như thủy giới vân vân là Phật Pháp. Nhân duyên, lìa tự tánh nhân duyên, trần như nhân duyên là Phật Pháp. Đẳng vô gián duyên, sở duyên duyên, tăng thượng duyên, lìa tự tánh đẳng vô gián duyên vân vân, trần như đẳng vô gián duyên vân vân là Phật Pháp. Vô mình, lìa tự tánh vô mình, trần như vô mình là Phật Pháp. Hành thức danh sắc lục xứ, xúc thọ ái thủ hữu sanh lão tử, sầu than khổ yêu não, lìa tự tánh hành vân vân, trần như hành vân vân là Phật Pháp. Lại nữa, thiện hiện sắc uẩn pháp tánh không biên giới, thọ tưởng hành thức uẩn pháp tánh không biên giới, nhãn xứ pháp tánh không biên giới, nhĩ tĩ thể thân ý xứ pháp tánh không biên giới, sắc xứ pháp tánh không biên giới, thành hương vị xúc pháp xứ pháp tánh không biên giới, nhãn giới pháp tánh không biên giới, nhĩ tĩ thể thân ý giới pháp tánh không biên giới, sắc giới pháp tánh không biên giới, thành hương vị xúc pháp giới pháp tánh không biên giới, nhãn thức giới pháp tánh không biên giới, nhĩ tĩ thể thân ý thức giới pháp tánh không biên giới, nhãn xúc pháp tánh không biên giới, nhĩ tĩ thể thân ý xúc pháp tánh không biên giới. Các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra pháp tánh không biên giới, các thọ do nhĩ tĩ thể thân ý xúc làm duyên sanh ra pháp tánh không biên giới. Địa giới pháp tánh không biên giới, thủy hỏa phong không thức giới pháp tánh không biên giới, nhân duyên pháp tánh không biên giới, đẳng vô gián duyên, sở duyên duyên, tăng thượng duyên pháp tánh không biên giới, vô mình pháp tánh không biên giới, hành thức danh sắc lục xứ xúc thọ ái thủ hữu sanh lão tử sầu than khổ yêu não pháp tánh không biên giới. Lại nữa, thiện hiện sắc uẩn không pháp tánh không biên giới, thọ tưởng hành thức uẩn không pháp tánh không biên giới, nhãn xứ không pháp tánh không biên giới, nhĩ tĩ thể thân ý xứ không pháp tánh không biên giới, sắc xứ không pháp tánh không biên giới, thành hương vị xúc pháp xứ không pháp tánh không biên giới, nhãn giới không pháp tánh không biên giới, nhĩ tĩ thể thân ý giới không pháp tánh không biên giới, sắc giới không pháp tánh không biên giới, thành hương vị xúc pháp giới không pháp tánh không biên giới, nhãn thức giới không pháp tánh không biên giới, nhĩ tĩ thể thân ý thức giới không pháp tánh không biên giới, nhãn xúc không pháp tánh không biên giới, nhĩ tĩ thể thân ý xúc không pháp tánh không biên giới. Các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra không pháp tánh không biên giới, các thọ do nhĩ tĩ thể thân ý xúc làm duyên sanh ra không pháp tánh không biên giới. Địa giới không pháp tánh không biên giới, thủy hỏa phong không thức giới không pháp tánh không biên giới, nhân duyên không pháp tánh không biên giới, đẳng vô gián duyên, sở duyên duyên, tăng thượng duyên không pháp tánh không biên giới, vô mình không pháp tánh không biên giới, hành thức danh sắc lục xứ xúc thọ ái thủ hữu sanh lão tử sầu than khổ yêu não không pháp tánh không biên giới. Lại nữa, thiện hiện sắc uẩn tâm không biên giới, vì tâm hành sanh sắc uẩn vậy, thọ tưởng hành thức uẩn tâm không biên giới, vì tâm hành sanh thọ uẩn vân vân, nhãn xứ tâm không biên giới, vì tâm hành sanh nhãn xứ vậy, nhĩ tĩ thể thân ý xứ tâm không biên giới, vì tâm hành sanh nhĩ xứ vậy,